Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Gia Gaming của mình nhá. Thì hôm nay mình sẽ làm video về hệ nỏ đây nha mê. Đấy, đã bước sang 2026 rồi nhưng mà mình thấy là rất nhiều bút cho hệ nỏ nhưng mà vẫn cảm giác là nó chưa thực sự gọi là có thể sánh ngang được mấy cái hệ chơi hồi phục như cung hay là kiếm anh em ạ. Nói chung là nó cũng chỉ gọi là cải thiện được thêm một phần sức mạnh thôi nha mê. Thì ok, sang 2026 rồi thì vẫn gọi là có nhiều thay đổi, nên là nó sẽ có nhiều cách chơi kiểu mới mới hơn nha em ơi. Đấy, cũng không còn phụ thuộc vào một số cái cũ như trước nữa nha em ạ. Đấy, đầu tiên có thể nói đến nó chính là một cái gọi là siêu sexy cho nỏ bây giờ, đó chính là cái con tướng tinh mới này nhá anh em nhá. Đấy, nó là một trong những cái gọi là điểm làm cho thay đổi cái lối chơi mới của nó anh em ơi. Cái con tướng tinh mới này thì anh em biết đấy, là nó sẽ nhận một cái khiên đấy, và trong thời gian khiên tồn tại nó sẽ bỏ qua hiệu ứng khống chế mới nhé anh em nhé. Đấy, đặc điểm của nó trong PK là gì? Nó chính là né được cái tước khí ở trong lượt kỹ năng đầu tiên nhé anh em nhé. Thì lúc đấy là anh em vào trận là anh em sẽ được bắn luôn đấy, ok chưa? Nhưng có một điều là nó có né được tước khí của tất cả các hệ, ngoại trừ pháp sư nhé anh em nhé, ngoại trừ pháp sư nha bạn. Pháp sư thì nó vào trận cái là nó phá khiên của anh em luôn anh em nhé. Pháp sư thì vào trận cái nó phá luôn cái khiên, thì nó sẽ không còn cái hiệu ứng mà khi khiên tồn tại nữa nhá anh em nhé. Thì vẫn bị tước khí như vậy đấy, đây là một cái điểm nói chung là nó vẫn chưa hoàn thiện của một cái con tướng tinh này anh em nhé. Còn đâu đánh với các hệ khác như hệ thú, hệ hệ gì nhỉ, hệ thú, hệ cung diều kiếm gì đấy, họ cầm tước khí thì anh em cầm này thì anh em có thể né được nhá anh em nhé. Đấy, ok chưa? Đây là một cái thay đổi, là một cái ra mắt đã giúp cho anh em nỏ gọi là dễ thở hơn trong thời gian gần đây nhá anh em nhé. Đấy, ok. Đấy, còn anh em chơi tướng tinh bộ khiên thì chọn hai cái con bên cạnh như nào thì anh em cứ chọn đầu tiên là một cái con tăng tấn công là cơ bản rồi nhá. Đây này, cái dòng thứ hai của nó này, kỹ năng phụ chiến nhá anh em nhé. Để ý là cái dòng kỹ năng phụ chiến thì là khiên phải đi cùng khiên nhá anh em nhé, chứ đừng có gọi là chủ động hay là bị động gì nhá, ok chưa? Đấy, còn cái con bên cạnh nữa thì anh em có thể chọn nhiều con loại khiên khác, rất nhiều con loại khiên có thể dùng được luôn nha em. Đấy, ví dụ như con tăng bạo kích và sát thương bạo kích cơ bản này đều dùng được nhá. Đấy, ok chưa? Và anh em nào có cái con tướng tinh ER mới này thì cũng có thể dùng được, nó là một loại kỹ năng phụ chiến loại khiên và tăng sát thương liên kích toàn trận. Đấy, 4 lần thì tăng là tối đa 12%, nhưng mà ấy nha mấy, mà kích thì cũng hơi lâu đấy nhá. 4 lần xuất hiện thì cũng gần 1 phút rồi nha bạn. Đấy, ok chưa? Đấy là cái gọi là điểm đột phá đầu tiên. Đấy, bởi vì đã lé được cái tước khí rồi thì lúc này thì anh em cũng không cần phải chơi theo cái kiểu sứ giả ngày nắng nữa, và cũng không cần phải nai cái kiểu miễn hiệu ứng khống chế nữa nha anh em nhé. Đấy, con sứ giả ngày nắng này thì ngày xưa gọi là anh em chơi lọ là gần như là bắt buộc phải có, bởi vì là phải lé tước khí giây đầu tiên. Đấy, chênh nhau ngày xưa thì toàn nỏ đánh nhau ấy, thì gọi là chênh nhau không phải mấy giây thôi là cũng là chiến thắng rồi nha bạn. Đấy, ok chưa? Đây, giảm thời gian khống chế đây 15% nhé, nhưng mà bây giờ thì đã miễn hiệu ứng khống chế rồi ở cái tướng tinh kia rồi. Nếu mà anh em nào đen giống như mình mà quay không ra được cái con SR màu tím ấy thì chịu rồi nha, tốt nhất là đừng có chơi lỏ nữa làm gì nha mình. Và mình đúng là mình quay không ra cái con con SR màu tím đấy nha bạn. Đấy, con nạp thêm cả 10-20 vé gì đấy cũng không ra nha anh em nhé, quá là quay luôn nha bạn. Đấy, ok chưa? Đấy, và khi con này không cần nữa thì là cái dòng miễn trạng thái bất thường này nữa thì cũng không cần nữa. Nỏ tại sao lại yếu so với các hệ khác? Bởi vì là phải chia rất nhiều nguồn tài nguyên linh tinh nha bạn. Đấy, đến cả pet thì cũng không dồn được vào đam hay vào gì nhá, lại cứ phải đi giảm ứng khống chế này kia. Đấy, anh em hiểu chưa? Nghĩa là đấy, bây giờ thì anh em có thể chơi một con mắc đam. Đấy, ok chưa? Những cái con mà hiện tại anh em có thể sử dụng được, anh em gọi là chơi ổn áp, ví dụ như là đóm này, giảm sát thương của mục tiêu nhá, ok nhá. Mi channel thì là cơ bản rồi nhá. Đấy, một cái con này thì ok, anh em thích chơi vừa đi anh em tầm trung yếu yếu ấy thì có thể gọi là vừa PK vừa đi boss được nhá. Đấy, ok chưa? Đấy, nhưng mà ở cái thời điểm hiện tại mà nó ra lại cái con này thì thật sự anh em là VIP
cho lỏ luôn nhé anh em nhé. Cái con này thì tăng 15% tốc độ đánh này và 15% sát thương bạo kích cuối cùng, nó quá phù hợp với cái gọi là hiện tại của anh em nỏ, với anh em nỏ mới ra được con pet bạo kích mới đấy, nên là sát thương bạo kích cuối cùng nó mà được tăng lên như này thì thật sự là VIP luôn. Nhưng mà này nó đã trở thành gọi là hàng hiếm rồi, không có nữa rồi nhá anh em nhé. Đấy, con này cũng thế này, con này thì tăng 15% tấn công, 15% attack nha bạn, 15% attack nhá. Đấy, ok. Đấy, một số con như thế thôi. Đấy, con này thì cũng ok này, nó cũng thuộc dạng gọi là gây theo phần trăm HP của kẻ địch và có khả năng kết liễu mục tiêu khi có HP thấp hơn 5%, nhưng mà con này thì cũng ít anh em này lắm nhá. Đấy, ok. Đấy, đây, hiện tại thì AMK đang dùng một con đóm niên kích và bạo kích này và cấm vượt này, cơ bản thôi anh em nhé. Bạo lộ cuồng chảm này thì thật sự là cũng không thật sự hợp anh em nhé, không thật sự hợp trong cái trường hợp này lắm, bởi vì cộng dồn 30 lần thì tận 30 giây thì nó cũng hơi lâu này, và thứ hai là HP phải hơn 50%. Đấy thì nỏ mà HP hơn 50% chắc chỉ mấy giây là tụt về thấp rồi anh em ơi. Đấy, trừ khi anh em gọi là chơi lỏ hồi và chơi kiểu câu giờ một tí cơ, cũng khá là gọi là rách việc đấy anh em ạ. Đấy, những dòng khác anh em có thể thay vào đây như là bắn đa diện nhá. Đấy, bắn đa diện này, giảm hồi phục nhá anh em nhé, hoặc là dòng bản tính bùng nổ nhá anh em nhé. Đấy, ok chưa, thì nó dễ chơi. Còn hai cái dòng này thì lúc nào cũng lên có nhé, bởi vì hai dòng chỉ số xanh này nó cộng rất nhiều luôn anh em ạ, cộng rất nhiều luôn nhá. Đây, ví dụ mình sẽ bỏ, nếu mà anh em bình thường anh em bỏ dòng liên kích xanh đi mà anh em giữ mỗi dòng bạo kích thì xem thọt tầm bao nhiêu hệ số liên nhé. Hệ số liên kích đang 54k đúng không? Nếu mà không có dòng liên kích này thì tụt hẳn 4k nha anh em nhé. Đấy, 4k liên luôn. Ok chưa? Xem nào. Đấy, về phần gọi là hai cái điểm gọi là siêu cấp sexy nó là như thế. Đấy, bởi vì bây giờ hiện tại là ra cái con pet 15% sát thương bạo kích toàn trận này rồi, thì nó sẽ gọi là bạo kích của anh em nó sẽ lên một con số nói chung là khá là căng. Đấy, nhưng mà căng chủ yếu căng cho anh em server mới thì mình cảm giác nó bị căng hơn, chứ còn server cũ thì anh em khác là có cái con pet tăng kháng bạo rồi, nên là anh em vẫn đánh nỏ vô tư anh em nhé. Đấy, chứ còn cái trường hợp server mới thì ra cái con pet này nhưng mà không có con pet giảm kháng bạo, nên là nó cũng hơi cá đuối đi một chút thôi. Đấy, nhưng mà nói chung là cảm giác nỏ thì vẫn gọi là chỉ gọi là chơi được thôi nha, nhưng mà chưa thể nào mà kiểu nổi trội mà mạnh mẽ hẳn được anh em ơi. Đấy, mà yêu cầu của nó để gọi là chơi được khỏe thì lại rất nhiều luôn nha bạn. Anh em cứ nghĩ là gọi là cày chay chơi lỏ, nhưng thực sự thì nó chỉ là để đi ải thôi nhá, còn để trong PK thì cần những cái đồ rất mạnh luôn nhá. Đấy, chứ đi vào bây giờ nhá, đi vào PK mà anh em không có những cái thần khí xịn thì thật sự anh em bắn không vỡ nổi lớp khiên luôn, chứ đừng nói vào máu nhá anh em nhá. Đấy, ok chưa? Đấy, tiếp đến là đồ chơi thì hai đồ chơi mình vẫn đánh giá cao nhất đó chính là cái cung và cái ấy cho nó nhá. Cung là thứ nhất này, đấy, thứ hai là cái thanh đao này, ok chưa? Một trong hai cái gọi là đồ chơi để anh em đánh nhau với cung kiếm, nói chung là nó ra được đam. Đấy, còn không thì anh em đánh nhau với hệ khác thì bây giờ bắt buộc là phải đánh bằng vòng ma thời không nhá anh em nhé. Đấy, đấy, nỏ cũng bị yếu đi bởi vì cái vòng ma thời không này ra mắt anh em ạ. Vòng ma thời không này cho cung cho kiếm thì thật sự là quá là OP nha mày. Nếu mà không có cái này thì anh em nỏ sẵn sàng cầm báo để ôn in với địch luôn nhá. Nhưng mà bây giờ cầm báo ôn in với địch thì là một cái gọi là quá sai lầm rồi anh em ạ. Đấy, bây giờ cầm báo mà để ôn in gặp ngay quả thời không thì khác gì gọi là nằm ngửa đâu nha mày, không làm được gì nha bạn. Nói chung là anh em gọi là nhìn tổng quát thì anh em có thể thấy là nỏ cũng không hề gọi là mạnh lên theo cái kiểu được bút gì cả nhá mày. Nói chung là nó đồ đạc xoay quanh nó thì nó mạnh cho các hệ khác rất nhiều ấy anh em ạ. Đấy, ok chưa? Còn riêng nỏ mà cầm thời không mà đi bắn nhau với gì nhỉ, với cung kiếm thì là làm gì có đam này nhá, làm gì có đam, bắn thì bắn xong thì họ hồi đầy ấy, nên là khó nhá. Đấy, ok chưa? Nếu mà anh em nào gọi là thích chơi lỏ lâu năm thì nhớ là một cây thông thần gọi là cứ
liên kích bạo kích, và bạo kích thì anh em lên tầm 110 120 được rồi, còn liên kích thì anh em lên tầm full nhá, cứ đóng full liên kích đi, lên tầm 150 160 đều được nhá. Đấy, bởi vì bây giờ những cái ác gọi là xe cũ đi, họ sẽ bỏ qua liên kích tầm 80 90% rồi, nên là cái lượng liên kích của anh em mà thấp là gần như là bắn là không đau lắm đâu, nó sẽ không lỗ liên kích đâu nhá. Đấy, ok. Về phần kỹ năng thì tầm này anh em đánh nhau với các hệ khác thì anh em có thể cầm ví dụ đánh nhau với kiếm thì anh em cũng không nhất thiết phải cầm tức khí lắm, nhưng mà đánh nhau với cung thì anh em phải thay tức khí vào đây. Đấy, dị vật thì cầm bút cho bom khói là đều được nhá. Đấy, dị vật bút cho bom khói và tức khí. Đấy, còn không thì đánh nhau với các hệ khác thì không cần tức khí ấy, thì anh em cầm thêm một quả dưa xanh cũng được nhá. Đấy, ok chưa, cho nó gọi là giảm một cái chút lượng đam sốc lúc đầu. Đấy, không thì anh em cầm tăng tốc này cũng được nhá. Đấy, và anh em cảm giác là con phân thân của anh em có thể sống được thì anh em phải thay vào, ok chưa. Mình cảm giác là nếu đánh với những đối thủ xe bạc cũ bây giờ thì phân thân của em cai cũng không thể sống được. Đấy anh em ạ, xong cái giây đầu tiên đấy, không thể sống được thì là đi nhá. Đấy, ok chưa. Đồng hành thì ok. Đồng hành thì cũng có khá nhiều sự lựa chọn anh em ạ, nhưng mà ba cái cơ bản nhất thì nó là như thế này. Đấy, ba cái con cơ bản này thì anh em nói chung là nên có rồi nhá. Ban này thì ai cũng có rồi, những anh em là xe bạc mới thì mới không có cái con này hơn thôi. Con này thì anh em cày chay phiên bản trước là cũng được một con là cũng có rồi nhá. Đấy, ok chưa. Còn anh em nào xe bạc cũ thì có thêm những con khác thì có thể dùng. Đấy, mình đang dùng đánh nhau với kiếm thì nên là con giảm hồi phục này cũng khá là cần thiết này. Đấy, có hai con mà anh em cũng còn là có thể phân vân vào đây. Nói chung là một là giảm kháng bạo nhá, hai là giảm hồi HP của kẻ địch. Đấy, mình đang đi theo hướng gọi là sốc hơn một chút nên là mình sẽ giảm kháng bạo nha mày. Đấy, giảm 10% hồi HP kẻ địch thì cũng ổn đấy, nhưng mà đang chơi theo cái hướng mà kiểu lượng đam nó sốc ấy, bởi vì mình không ấy hơn, không bị nhận khống chế nhiều ấy, anh em hiểu không. Đấy, ok chưa. Còn đâu thì những anh em mà không có mấy cái con pet xịn xịn này thì thay cơ bản thôi. Chuối này, chuối thì nó ra nhiều nhá. Đấy, chuối thì anh em có thể lấy này, chuối này, hỏa vĩ này cũng được này, nhưng mà hỏa vĩ đánh nhau với rìu thì cũng hơi bóp một xíu nhá. Đánh nhau với kiếm rìu ấy. Đấy, ok chưa. Rất nhiều con thể dùng được, không thì dùng con tăng bạo kích nếu anh em thiếu chỉ số bạo kích. Ok. Đấy, vụ ma thì cực kỳ quan trọng, nếu mà anh em đã xác định chơi lỏ thì anh em phải đập bằng một set cực kỳ đẹp nhá. Đấy, ít nhất là tầm 80% sát thương liên kích toàn trận và nó phải thuộc bộ 4 sát thương bạo kích thì anh em hẵng chơi, còn không thì thôi. Nói chung là dưới thì chơi nó hơi hôi lông anh em ạ. Đấy, đây thì em cai cũng được một set 121%. Đấy, do thiếu một viên này là không có dòng liên kích toàn trận luôn. Đấy, nên là nó mới bị thấp như này. Nếu mà viên này lên tầm 20-25% nữa thì nó sẽ là lên tầm gần 150 nhá. Đấy, cái này thì có thêm 5% liên kích toàn trận nữa. Đây, viên này thì thiếu nên chưa đập được nhá anh em nhá. Đấy, những viên khác thì cũng lên phòng rồi. Đấy, nói chung là phải tích bình xanh đập nhá. Nói chung là đồ anh em nhìn thấy là cái này là cũng gọi là rất là đẹp rồi nhá anh em nhá, nhưng mà cảm giác là bắn là nó vẫn chưa đủ lực đâu, nhưng mà chưa đủ để so với các cái hệ khác khi mà họ để gọi là chuẩn thủ lỏ đâu anh em nhá. Đấy, ok chưa. Đến thiên phú này, thiên phú thì anh em nhớ cho mình những cái nhánh mà anh em nên nâng đầu tiên và những cái điều anh em cần đấy nhá. Từ những lúc ít lông ấy thì anh em bắt buộc phải ưu tiên hai chỉ số, đó là bạo kích, liên kích, lúc nào cũng phải thế nhá. Bạo kích, liên kích là hai cái nguồn gọi là đam chính từ lỏ, nên là anh em cứ nâng từ đấy anh em nâng lên. Đấy, để nâng từ đấy nâng lên thì anh em bắt đầu là nâng nhánh trái của bên này trước nhá. Khi bắt đầu lông tầm 10k ấy là bắt đầu đủ nâng một nhánh rồi ấy, thì nâng nhánh trái ở trước này. Đấy, xong bắt đầu nâng sang đây là có thêm sát thương liên này. Đấy, xong sang bên này nâng vào cái điểm bên phải này trước nhá. Lúc ấy bên trái này chưa có gì đâu, thì nâng vào cái điểm bên phải trước là có sát thương bạo kích nhá. Ok chưa. Đấy, xong bắt đầu nâng nhánh thứ hai thì anh em có thể nâng nhánh sát thương liên kích này. Đấy, cũng được, hoặc là sang bên này nâng một trong hai nhánh này, tùy anh em gặp đối thủ như nào nhé, tùy anh em gặp đối thủ. Ok chưa. Đấy, hai nhánh này đều có thể dùng được anh em ạ. Một cái nhánh bên phải này là khi HP thấp nhá, tăng sát thương này,
Nhánh bên trái là tăng tấn công nhưng mà nó phải đợi thời gian tầm sau 45 giây. Thì nói chung là cái nhánh này thì cũng hơi khó dùng, bởi vì sau 45 giây thường là anh em đã xanh cỏ được 3 trận rồi đấy, nên là cũng hơi khó dùng nhá. Đấy, kể cả đánh nhau với cung kiếm, bởi vì cung kiếm bây giờ ở cái tầm trung thì có thể anh em thấy là đam họ ít nhá, nhưng mà tầm server cũ thì cung kiếm bây giờ họ chơi gọi là trả ngược lại đam rất nhiều. Giờ thì hơi ít những anh em mà chơi kiểu tử thủ 2 phút mà ít đam lắm đấy, tử thủ nhưng mà họ vẫn gọi là chêm thêm một số cái điểm để tăng sát thương vào ấy, nên là rất là khó chịu thôi nha em. Nói chung là gặp là cũng hơi khoai đấy nhá. Đấy, nói chung là có cái nhánh đầu tiên thì cần lưu ý thôi đấy, còn nhánh thứ hai thì bên này đều được nhá. Đấy, một trong hai nhánh đều được này. Đấy, thế đấy là nhánh phép thuật thì trong hai nhánh này đều dùng được nha anh em nhá. Đấy, thì anh em nên đi cùng combo thì nó sẽ hợp hơn. Đó, như thế nào, nhánh bên trái này thì nó tăng sát thương khi anh em dùng kỹ năng này, còn nhánh bên phải này tăng hồi phục năng lượng. Nó đều là cái yêu cầu là khi HP lần đầu dưới 20% nhá. Đấy, nó phù hợp với cái nhánh bên phải này để giúp anh em gọi là ví dụ như anh em có trăng, có báo thì có thời không ấy, khi anh em về thấp máu ấy thì anh em sẽ kích được cái nhánh này thì nó sẽ sử dụng hiệu quả hơn nhá anh em nhé. Còn anh em mà kích hoạt được cái nhánh này nhưng mà anh em chết luôn rồi thì nó cũng không còn ý nghĩa gì nhá. Khoảng cách từ 20% máu về không máu là quá nhanh đấy, nên là anh em cần những cái đồ chơi kiểu kiểu trăng, kiểu báo đấy, kiểu thời không thì nó sẽ được sử dụng anh em nhé. Đấy, nói chung là thật sự là mấy cái nhánh này thì nó cũng không thể thể sử dụng gọi là 100% được ấy, nó không sống lâu được như cung kiếm là thứ nhất nhá anh em nhé. Đấy, nên là rất khó luôn anh em ạ. Ngay cả đến cái tăng sát thương bạo kích và tăng sát thương liên kích này anh em nhìn thấy đi, nó cũng không gọi là ấy nhá. Này, đây nó phải chạy theo giây nhá anh em nhá, 25 giây thì mới full được cái dòng sát thương liên kích này. Và tận bao nhiêu đây, cứ 3 giây tăng thêm 5%, nghĩa là tầm tăng 5 lần là 15 giây đấy, anh em hiểu không? Nghĩa là nói chung là bây giờ mình mới thấy là nó cũng kiểu khó cho lọa những cái điểm như thế nhá anh em nhé, bởi vì nó cần thời gian rất nhiều đấy. Còn nhánh bên này thì anh em nâng giảm hồi phục nếu mà anh em muốn đánh nhau với ấy nhá, muốn đánh nhau với cung kiếm thì nâng giảm hồi phục đây. Còn anh em đánh nhau với hệ nào khác thì anh em nâng giảm sát thương vào đấy. Đấy, chỉ nâng được giảm sát thương vào hai phần thôi anh em ơi. Đấy, thuật bắn cung và ngự thú này. Đấy, anh em đánh nhau với diều hay với yếc gì đấy thì có thể nâng được vào đấy nhá. Ok, còn những lúc mà anh em đã nhiều lông rồi thì chỉ cần nâng các chỉ số cơ bản lên thôi nhá, các chỉ số cơ bản lên cao nhất có thể là được. Đấy, ok chưa? Còn đâu thì thừa lông nữa thì bắt đầu mới nâng được bỏ qua phản kích này. Đấy, bỏ qua phản kích, bỏ qua liên kích nhá. Đấy, mình nâng hết luôn, mình làm mỗi một set thôi. Đấy anh em ạ. Đấy, ok chưa? Và anh em không cần nâng bỏ qua lé nhá anh em nhé. Anh em chơi lò này anh em không cần nâng bỏ qua lé, ok chưa? Kể cả địch có lé hơi anh em rất rất nhiều thì cũng không cần nâng bỏ qua lé đâu, bởi vì cái nghề nghiệp của nó là nó đã là một trong những cái kỹ năng bỏ qua lé rồi đấy. Và khiến bản thân trong 10 giây tấn công bỏ qua lé của phe địch nhá anh em nhá. Kỹ năng này thì nó hồi chiêu 15 giây thì trong 10 giây anh em sẽ gọi là bỏ qua lé của địch đúng không? Nhưng mà cái thời gian hồi chiêu này thì trong trận thì anh em có nhiều chỉ số hồi chiêu thì nên là nó hồi cũng nhanh thôi, nó gần như là nó sẽ liên tục bỏ qua lé nha anh em nhé. Đấy, anh em đánh mà thấy địch vẫn né ấy, thì là do đồng hành của anh em thôi nhé, đồng hành của anh em đánh địch nó sẽ hiện lên né, nên là anh em cũng hiểu như thế là được, ok chưa? Đấy, thức tỉnh thì đấy, cơ bản thì những anh em mà cuộn ít thì anh em nâng hết vào tấn công là được nhá. Đấy, còn em cai thì cuộn cũng tầm cao cao rồi nên là có thể nâng sang bạo kích như thế này thì nó sẽ lên được tầm 15k bạo kích nha anh em nhé. Đấy, anh em ok chưa? Hệ số liên kích nữa 54k. Đấy, nói chung là vẫn còn thiếu rất nhiều. Đấy, tấn công nữa thì là nên được 20 tỷ thôi anh em nhé. Đấy, em chơi lỏ lâu năm thì có thể săn thêm mấy dòng sát thương liên kích ở trong võ hồn nữa. Đấy, cũng tăng khá nhiều anh em ơi. Đấy, ok chưa? Đấy, AMK thì là một ác nói chung là cũng không phải là main nỏ,
Nên là mấy cái chỉ số tấn công này thì là chưa mắc nhá anh em nhé. Đấy, vẫn còn đang nâng đây. Đấy, công nghệ thì anh em chơi bên họ thì cũng nâng vào tấn công là chính. Hôm nay thì mình chỉ gọi là làm gì video để cho anh em gọi là sơ sơ qua về cách chơi lọ trong năm 2026, chơi theo thể loại liên kích bạo kích thôi anh em ơi. Đấy nhá. Ok chưa? Thì bây giờ thì sẽ gọi là vào danh kiếm vài đối thủ gọi là cân cân một tí nhưng mà đấy. Set nỏ của em cai thì được chiến mới là 214m thôi nhá. Đấy. Để đánh được với những anh em ở trên này thì nói chung là khó lắm, vẫn rất là khó nhá. Bởi vì những anh em trên này bây giờ gọi là nông ná họ quá nhiều rồi, họ thủ đa hệ quá dễ luôn. Nhưng mà server cũ thì cái lượng cuộn của họ cũng khá cao, nên là lượng kháng bạo của họ bao giờ cũng khủng luôn anh em ơi. Bao giờ là cũng gọi là 300-400k gì đấy luôn nhá. Đấy, nói chung là váng đầu luôn đấy chứ. Đấy. Xem nào. Đây là một ác ui là 5000 B rồi nhá, kháng bạo 3k6 để xem có thủ lỏ không nhá. Thủ gọi nói chung là có một chút thủ thì mình sẽ đánh nhá, nếu không có thì thôi. Đấy. Giảm niên có không? Giảm niên 83% luôn à? Trông căng kèo ấy nhỉ. Ok, nói chung là giảm niên tận 83% thì là cũng hơi hiếm nhỉ. Đấy, bây giờ thì mình sẽ vào đánh nhá. Với một cái trường hợp mà một ác như thế này thì anh em phải thấy là chắc chắn là bay là ao cái bay lọ của cai nhá. Đấy, cai thì chắc là đánh là tầm 4k đến 4k rưỡi là phù hợp thôi. Đấy. Ok, thì đồ chơi thì hiện tại thì mình sẽ cầm luôn bộ này đi. Khả năng giảm lọ 80% rồi thì khả năng là thua là cũng nhanh nhá anh em nhé. Thua là cũng nhanh đấy. Và cứ đánh để xem là bắn được như thế nào nhá. Đấy. Và cái cánh thì tại sao mình lại dùng cánh dị tinh mà không dùng cánh đen anh em ơi? Bởi vì cánh đen thì ok, trong trường hợp này thì cánh đen dùng được nhá. Còn dị tinh thì nó tăng thêm giảm sát thương lúc đầu ấy. Đấy anh em ạ, cũng được. Nhưng mà trong trường hợp mà đánh nhau với cung thì anh em có thể dùng cánh đen. Ok nhá. Trong trường hợp đánh nhau với cung như thế này thì anh em phải dùng cánh đen. Còn anh em đánh nhau với nỏ như kiểu nhầm, đánh nhau với kiếm ấy thì anh em dùng cánh đen thì nó tăng cái lượng tốc độ đánh của anh em lên thì anh em chết cũng nhanh lắm. Nói chung là anh em mà dùng cánh đen đánh nhau với kiếm thì đam thì vẫn ok, nhưng mà chưa kịp gọi là lượt đam thứ hai là anh em xanh cỏ rồi nhá. Đấy, nó là như thế. Ok, bây giờ mình sẽ đi bắn Rubik nhá. Đấy, xe thì anh em cũng có thể dùng mô tô này. Đấy, kể cả con chim này thì nó cũng siêu cấp sexy cho nọ nha anh em nhé. Con này thì là nó thanh tẩy và bỏ qua hiệu ứng khống chế, và nó tăng khiên và tăng tấn công. Nói chung là một thú cưỡi cũng khá là gọi là hot đấy. Nó đáng tiền hơn những cái con thú cưỡi cùi cùi này khác nhiều nha em. Đấy, con này thì hệ nào cũng dùng được. Này, nó thanh tẩy và bỏ qua hiệu ứng khống chế. Đấy, những anh em nào có con này thì có thể dùng nhá. Nói chung là cũng siêu cấp OP ấy. Ok, bây giờ thì sẽ làm trận với Rubik luôn nhỉ. Xem là bắn như nào nhá. Mình cũng chưa test ấy đây. Đây, họ còn dùng con pet kháng bạo luôn nhá. Ok, đã giảm được cái lượng đam turn đầu tiên. Đấy, họ đang cầm cờ anh em ạ. Khá là trâu anh em thấy chưa? Không có kỹ năng để anh em tăng ấy thì gần như không có đam luôn này. Bắn 81% giảm liên. Ôi, hết cỡ rồi anh em ơi. Quả này là hết cỡ thật luôn đấy. Ok nhá. Đấy anh em ơi, nói chung là vẫn rất là khó đánh thôi anh em ạ. Đấy, để xem thử thêm với một ác kiếm khác xem nào. Một ác kiếm chơi phản kích cơ bản đây, kháng bạo 3k8 nhá. Giảm liên 56%, bỏ qua liên kích 52%. Nói chung là cũng có chút thủ liên. Đấy, để xem mà cái tầm như này thì là một ác lòi như em cai nào có thể đánh được chưa. Cứ đánh mấy ác gọi là đồ full với cả ấy full thì nói chung là váng đầu luôn đi chứ. Đây là một ác đang chơi kiểu thủ 2 phút. Đấy. Ok,
Cũng phải bật sói lên thì mới oánh chết được nhá. Đấy, nói chung là cũng khá là căng đấy. Đây, một cái ác gọi là cung phản hồi nữa anh em ơi. Cung phản hồi nhá. Đấy, cung phản hồi. Đấy, đánh nhau gặp cung thì anh em có thể mang tước khí vào cũng được. Đấy, thì ok. Chứ còn đánh nhau với kiếm thì anh em mang tước khí thì cũng chỉ giảm được một chút thôi anh em ạ. Để xem ác này thì có thủ ấy không nhá. Kháng bạo 4.300. Đấy anh em thấy không? Mặc dù là những Axel cũ này nếu mà ngày xưa thì họ chưa đủ cuộn ấy thì kháng bạo họ mới thấp thôi. Bây giờ cuộn họ đã rất nhiều rồi. Này, lé 199% nhá. Né thì không quan trọng lắm này. Bỏ qua liên 49 này. Giảm lên 84% nữa. Kèo này nói chung không thể thắng được nhá anh em nhé. Không thể thắng được. Ok chưa? Nhưng mà mình vẫn cứ đánh để cho anh em xem cái gọi là PK thôi. Ô, có đánh nhầm không nhỉ? Cái gì đây? Ồ, hình như nick này vừa mới đổi set luôn anh em ạ. Chứ làm gì có chuyện đang để giảm liên vừa đổi set luôn. Máu lên 4.900 luôn, tấn công lên 17 tỷ. Khả năng mới đổi set rồi. Đấy, kháng bạo tụt luôn nhá. Ai à. Nói chung là vừa đổi set xong bị mình đấm anh em ạ. Cái này nó là một sự gọi là trùng hợp mà là hơi ấy nhỉ. Mirel đây, một ác kiếm kháng bạo 4.400 nhá anh em nhá. Đấy, giảm sát thương liên kích 45% thôi. Đấy, ok chưa? Bỏ qua liên 55%. Đấy, có giảm ấy rồi nhưng mà chưa mắc win thôi. Họ ở trên này họ vẫn ưu tiên thủ ấy hơn nhá. Đấy, đánh nhau với kiếm thì anh em nói chung là không nên dùng cánh đen cho lắm này. Đấy. Hoặc là anh em không có dị tinh hoặc là có thể cầm cánh hổ này nhá. Đấy, cánh hổ thì khá là ok. Đấy, còn một số cánh xác mà cánh chay thì chỉ có sắc thanh sơn thôi anh em ạ. Đấy, ok chưa? Đây, Mirel. Nói chung là bay của Mirel là cũng khá là căng, 4.400 B. Đấy, xong lại còn có cả vòng ma thời không nữa. Đấy, cái gì anh em tầm này anh em thấp máu rồi mà địch hồi full cây thế thì làm gì được anh em. Bắn nó chỉ sốc được một nhịp thôi nhá bạn nhá. Cái nhịp thứ hai là lúc ấy anh em về trắng máu rồi và địch là cũng gì nhỉ, hồi full cây. Siêu cấp khó anh em nhá. Đấy, đây thì cái kiểu chơi mà ngày xưa nữa mà gọi là có thể châu lì lì một tí, đó chính là anh em khi anh em chơi kiểu bằng lến để mình sẽ thử luôn. Đấy, lến và xe nhá, nói chung là cơ bản thôi. Lến và xe thì gần như tầm này chắc mình thấy là nó không có đam, nó sẽ không, nghĩa là em vẫn chết đi anh em ạ, vẫn chết bình thường nhá. Đấy, vẫn chết như bình thường thôi. Đây, sẽ kiếm một ác kiếm đi. Các đối thủ thì kiếm sẽ khó đánh hơn đấy anh em ơi. Kiếm sẽ khó đánh hơn cung nhá. Cho nếu mà gọi là cho lỏ ấy thì gặp kiếm sẽ khó hơn gặp cung. Đấy, ok chưa? Xem nào. Cái này mới 3.800 thôi à. Kiếm ác nào tầm 4.000, 3.800, 3.900. Đây, một kiếm 4.400 B, không có kháng bạo rồi, không có kháng bạo rồi thôi nhá, khỏi đánh đi. NG kháng bạo 5.200, kháng bạo 5.200 mà cái gì nữa đây? Giảm liên kích 86%. Ok, NG này thì hình như là chơi tử thủ anh em nhé. Chơi tử thủ thì mình cầm kỹ năng này sẽ không thể giết được nên là mình sẽ lại thôi.
Ok, đánh NG trước nha anh em nhá. Đấy, lại đổi. Ok chưa? Không vấn đề gì cả nhá. Bởi vì mình làm mỗi một set thôi nên là nó hơi loằng ngoằng một tí anh em nhá. Đấy. Sẽ đánh một trận với NG xem nào. Đây, NG kháng bạo 5.200 nhá anh em nhá. Một ác kháng bạo và nói chung là nâng cao nhất nãy giờ mới gặp. Đấy. Thì ok, cầm một cái thần khí. Đây, cầm luôn sóng biển cuồng nộ nhá. Thị phạm cho anh em luôn này. Đấy. Để xem mà bắn một ác 5.200 kháng bạo như nào. Đấy. Cái gì ấy? Cái gì ấy? One shot à? Ồ, 5.200 kháng bạo, 80% giảm sát thương điên nhá. Anh em nhá. 5.200 kháng bạo này. Giảm sát thương liên kích 86% nhá. Bỏ qua liên kích thì có 37% thôi. Đấy, ok. One shot luôn anh em ơi. Đúng kiểu one shot luôn đấy. Đây là do họ không có đam trả ngược lại nhá anh em nhá. Nên là anh em thấy là vèo cái chết luôn. Nó là như thế. Gì đây? Trang Nhung lại vừa đánh em cai à? À đây là ác pháp sư. Đánh lúc đang cầm lến à? Xem thử trận này em nhá. Ok, bị khống chế khá nhiều nhưng mà cũng sốc chết luôn anh em ạ. À, không chết. Về được cái ngưỡng này thì sẽ kích được hai cái nhánh thiên phú à? Ok, cũng hơi ảo một xíu nhỉ. Đấy. Anh em thấy cái thanh đao đấy chưa? Nhưng mà anh em phải sống được nhá. Nhá. Đây thử đánh với PP đi. PP thì kháng bạo 4.000 này, bỏ qua liên 86%, bỏ qua liên này thì thật sự là nhót luôn nha mày, bởi vì mẹ còn có 50% liên nữa, làm gì còn liên đâu nha mày. Bỏ qua liên 86% nhá, thêm 25% đến từ con thủ hộ linh nữa thì là coi như em cai là số liên này gần như là hết rồi. Đấy, 25% nữa là nó lên là 110% rồi nhá. Đấy. Đấy. Giảm tác thương liên kích 58% này. Đấy, nói chung là bỏ qua liên 86% là cảm giác là không thắng nổi đấy. Cầm vòng ma thời không nữa thì khỏi đánh luôn nhá. Đấy. Nhưng mà cứ đánh cho anh em xem là vì có những đối thủ khác nhau. Chết luôn đi chứ. Chưa kịp sốc ấy chứ. Anh em thấy không? Không đủ cái thời gian để anh em ra lượt kỹ năng thứ hai luôn anh em ạ. Đấy. Nên là không phải cái lượng bui nào, cái kiểu bui nào nó cũng phù hợp với các đối thủ nhá. Kiếm có kiếm zit và kiếm rát anh em nhé. Đấy. Này thì là họ này nó còn cầm luôn cả gì nhỉ? Cả phi thuyền anh em ạ. Một cái thủ cưỡi nói chung là cũng khá là khắc chế những anh em nỏ và thú nhá. Cái phi thuyền thì nó vẫn ok cái lượng khiên của nó ấy. Đây một ác cung kháng bạo có 3.300 thôi, không thủ lọ rồi, còn 2 lượt. Ok, bây giờ thì đánh nhau với ấy nhiều thì cũng hơi chán nhỉ. Đánh nhau với bây giờ mình sẽ thử đánh nhau với thú nhá. Đấy, đánh nhau với thú kiểu ác nào căng căng nhỉ, hôm nhớ mấy ác đây nhá. Đây là một ác thú 28 tỷ tấn công hạng 23. Đấy, đánh nhau với thú thì anh em đổi đồ thôi nhá. Bắt buộc này, báo và thời không nhá, còn không thì là khỏi phải đánh làm gì cho mệt nha. Đấy, báo thời không và dị tinh. Ok, dị tinh đâu. Đấy, còn 2 lượt thôi. Thằng này thì bị đánh mất 2 lượt rồi. Đấy, báo thời không. Đấy. Đây ở trong phụ ma thì mình tầm này mà bỏ cái viên này ra thì nó cũng hơi nhót nhỉ. Thay viên đánh thường, đánh đồng hành giảm sát thương vào thì nó lại bị ấy. Nó lại bị xấu anh em ơi. Đấy, bởi vì sát thương liên và sát thương bạo giảm xuống rất nhiều nhá. Đấy, sát thương bạo.
kệ đi, phải đấy anh em ơi. Đánh với hệ đam là phải có giảm sát thương đấy anh em ạ, không là bay màu quá nhanh luôn. Đấy, lúc này thì anh em lại nâng lên đồng hành giảm sát thương thôi. Đấy nhá, anh em nên cần làm những cái set riêng thì nó là như thế, còn không thì nó hơi khó đánh. Ok chưa? Đánh với hệ nào thì giảm sát thương của hệ đấy khi anh em đã đủ lông nhá. Ok rồi này. Đấy, bây giờ thì xem mình như là đủ ở đây nhỉ. Đấy, chắc cũng không có vấn đề gì đâu. Phân thân thì khả năng là không cần lắm, bởi vì đồng hành nó sẽ ném bay màu con phân thân của anh em luôn. Đấy. Tức khí được nhá, tức khí đánh cũng được đấy, giảm cái lượng đam. Cái lượng đam của thú vương đam đánh tay thôi, tuy là nó không liên quan thì linh kích bạo kích, nhưng mà bởi vì tấn công nó cao anh em ạ, cứ khóa mõm luôn cũng được nhá. Đây đấy, Shinoku gì đây? Shinnosuke. Ok, lên thì thôi nhá. Đến bây giờ không có ác nào cầm đồ đánh nỏ đâu nha mày. Đây xem nào. Kháng bạo cao cao, kháng bạo cao là do là anh em này nâng ấy rồi. Tầm này thì không biết được họ cầm đồ gì để đánh cho nó chuẩn đấy anh em. Trên này thì mấy anh em thú này chắc cũng chả thủ nỏ đâu anh em ạ. Mà để xem bác này có cầm thời không nhá. Đánh với ác này là chiều quân lại đấy nha. Đây, bác cầm thời không. Sốc thua rồi nha mày. Vẫn thua. Cái lượng đam sốc thì là không bằng họ nhá. Đấy. Hoặc là cái gọi là cái lượng đam gốc anh em ơi, bởi vì lượng tấn công của họ lên 27 tỷ rồi. Đồng hành thì không check được nhá, đồng hành thì chưa check được. Đấy. Sát thương đồng hành của họ 3.200, nói chung là một ác đồng hành lâu lắm anh em ạ. Đấy, nick này bay là căng kèo luôn đi chứ. Nick này mà chơi đam mà được chiến tầm 240m hay sao ấy. Đây là 230m là cái nick fake nỏ thôi anh em ạ. Đấy. Ok. Đấy, nói chung là cũng đã hết lượt thì đánh nhau ngang thì thời điểm hiện tại thì mình nghĩ là cũng không còn sợ thú vương nữa anh em ạ. Như đợt trước thì không có né tước khí gặp thú vương quá mệt luôn anh em nhé. Đấy, còn đánh nhau với cung kiếm thì nó cũng phải tùy thuộc theo từng đối thủ anh em nhé. Những đối thủ chơi đam sốc quá căng, anh em không kịp lượt kỹ năng lần 2 thì là anh em đi. Đấy. Và đây cũng là gọi là một ác, gọi là đồ lỏ là cũng đẹp rồi nhá anh em nhé, mà đánh vẫn còn cảm giác là khó khăn, nên là nói chung là chúc những anh em chơi nỏ gọi là ngày càng mạnh mẽ lên thôi nhá. Đấy, ok nha mày, thì video của mình đến đây là kết thúc nha anh em nhé. Anh em nào thấy hay nhớ để lại cho mình một like, một subscribe nhé. Và anh em nào cần đổi hệ hoặc là cần tư vấn đua top gì đấy thì nhớ liên hệ qua mình nhé anh em nhé. Ok.